chìm luôn đấy. Đấy, là đi luôn. Cái chồng nè, khép đi này. Thiên tai, cơn bão mặt mò này ghê gớm quá anh ạ. Đây chuẩn bị toạc hết cái quả núi này xuống thì quá nguy hiểm anh em ơi. Đây, bến xe Nari. Đây, bến xe Nari đây xong rồi. Đây. Mực nước lúc này là ở ngoài đường sẽ phải 2,5 mét. Đi đấy là ngoài đường cái nó không ngập. Cái lúc cháu là con này đi nó không bị gì. Nó đổ bộ một cái thật lắm. Khủng khiếp, trời đất. Dừng tay nhá. Rồi, giữ rồi. Tay à? Nhanh lên em ơi không? Nhanh lên rồi, nhanh lên. Rồi anh đỡ. Sao rồi, không sợ đâu kia. Đi nhảy xuống đi. Nhảy xuống đây, anh đỡ. Ôm Ôm anh ấy. Cái điện thoại. Điện thoại em để đâu? Ở trong cái túi bóng xanh thì xem ông túi bóng xanh đâu, túi bóng xanh thôi. Nước sắp vào nhà thôi. Đây cái tòa nhà này. Ông ăn vừa mới nó lên rồi mà. Nhóm không? Cho các nhóm lo rồi. Cảnh trên này. Vâng. Nước sông, cỏ. Đây là buổi sáng ngày 8 tháng 10 này. Ở đúng ngã ba cổng 2 của Quân Khu. Cái tét ngay đây luôn này. Dài thế này luôn, nằm. Đang ở chỗ cây xăng cầu 11 Phú Tiến, Thái Nguyên nha anh em nhá.
Chợ Nari chịu rồi, bỏ rồi. Nếu quán của mình mà nó lên đến trên hết bàn xăm thì coi như đứt hết mọi thứ, không còn một cái gì. Tôi ở đây nhìn thấy tận núi pháo rồi. Sâu nhưng mà anh biển phải có ấy. Có phao không? Đây ra chỗ này đi. Gì giời, thằng kia nó đang đi nó lại lao lên mày biết không?